Đây là tượng đài khởi nghĩa Vĩnh Thạnh, chủ đầu tư Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Thạnh. Đơn vị thi công là công ty cổ phần mỹ thuật hữu nghị Việt Nam. Nhóm tác giả Mai Văn Kế, Nguyễn Đức Thọ, Vũ Quang Bình. Tôi sẽ dẫn các bạn xem chi tiết hơn về tượng đài nha. Đây là cây cỏ, còn đây là mỹ thuật của tượng đài được điêu khắc bởi các họa sĩ. Ở phía trên là những chiến binh đã giữ gìn đất nước thời xưa, thời Quang Trung. Những cái này là cây cổ thụ thời xưa, khoảng 30-40 năm rồi các bạn. Và có những hot boy đang tự sướng